105 bên này có không anh? 105 có không? Máy cắt nè. Đây có 70 đâu 10 88 gì đó. Dạ. 82 không có vô mà 82 của dân ma đó. Không có tiền luôn. Nó chạy vô hơi ghê quá. Chạy thị lực mà. Nó mà lầy cũng mệt. Bữa cánh bển còn 60 lầy cũng lấy cải tiến này nè, cải tiến máy lớn này nè. Kéo tuôn bánh, giật mấy cái mới lên. Xe không đâu có lúa đâu, nhẹ hều. Dạ, nó dằn xe được. Thôi bấm ô tô à? Con ấy nè, con ấy nó mới bán ra cái sạc nè. Cái nào? Diệu. Diệu nào trời? Diệu chợ con của bền á. Cái bấm xong nó ụt chứ. Cái âm bằng phím. Điện thoại tao đứt dây nó cuồng, giờ đứt dây nó cuồng. Điện thoại bấm ụt. Chắc cái nào chắc xuống cái lỗ đó hả vậy? Chắc xuống cái lỗ đó hả vậy? Lúa nè. Nó đi chỗ người qua đâu nữa? Qua hình chứ qua chưa cắn nè hả? Cắn đâu? Ghê không? Ụt. Nó tưởng là chơi game quá. Bà bấm nó tưởng mà chơi game cái tiếng ụt. Bảy mươi. Ngóc nhìn từ trên cao luôn. Lúa hơi cắt hơi chậm. Lúa này nó hơi ngã, cái nó cắt hơi chậm. Nói lúa này là hơi chạy vô. Dạ. Cái mới. Mẹ thử cho quay phim rồi coi sang. Thử vào nó tay bư giống quay phim coi. Xuống đây nè hử. Xuống đây nè. Đó. Sủa đâu bố. Sủa bố. Nước tôi đẳng mà đâu mà chạy xuống này vậy?
đây bơi. Lên không rồi đi. Má vô chạy mà. Rồi cái này thôi. Hết này đây là lên này đây. Ra đâu ngoại ơi, ngoại. Rồi, đó nè. Chạy đi bộ. Tao chỉ ai chữ hả? Anh đừng như bao. Còn một khu bên này nữa rồi. Để tôi đưa dây dãy qua tôi chở dây gọi vậy nè. Nè, tôi chở tới ra. Hiếm khi mà được nhìn trên cao như vậy. Nè. Ở đây nè. Này là Tân Hồng nha các bạn. Nó chạy qua lấy đi ông cô. Không 13 không có 30 ngàn chứ nhiều. Làm cái nghiệp hả? Dạ. Làm gì? Quay mấy cái máy chơi. Mấy cái máy làm đồng mình nào nè. Nó cài, nó cắt rồi. Còn 2 đường nữa được rồi. Thang đây để gọi cái này cái đã. Còn 2 đường nữa.